Dia de nuvens no céu, trânsito a do lado do chão, preso numa lua cheia. Nói chung chúng em đã chơi với nhau tới nay thì cũng đã hơn 10 năm rồi. Thì hôm nay thì có một số lời Dung muốn gửi đến Linh. Thì đầu tiên đó chính là Dung muốn gửi lời cảm ơn đến vũ trụ là đã cho hai đứa được chơi với nhau tới lúc này, và để có thể đứng đây để nói những lời này với Linh. Thì đầu tiên là Dung muốn chúc cho Linh với Việt á là sẽ hạnh phúc bên nhau tới răng long đầu bạc, và cho Dung được sớm được làm gì Dung. Cuối cùng thì là nếu mà có việc có ăn hiếp Linh á thì nhớ gọi hỏi cho Lơ Dung nha. Nhưng mà tao biết là chuyện đó sẽ không có xảy ra, thì nó sẽ xảy ra ngược lại. Bye bye. Viver parece simples. Um dia para ser feliz. Chegando um tempo soprano. É cansa que perde piso. Ouvendo um fim preto branco e as nuvens a passar no céu flutuar. As coisas não vão se encaixar se você se cobrar demais. Deixe não se enganar que assim vai dar. Então quando a coisa apertar se eu estiver para triz, lembre o que ele diz. Viver pode ser simples. Um dia para ser feliz. Tirando um tempo sobre a mão. É cansa que perepis. Ouvindo um fim preto branco. E as nuvens a passar. Oh, so.